Hãy tưởng tượng một lực mạnh đến mức có thể định hình lại cảnh quan trong chốc lát, một sức mạnh không thể kiểm soát, có thể biến đổi mọi thứ trên đường đi của nó. Đó là một hiện tượng tự nhiên vừa đáng sợ vừa kỳ vị, khiến con người phải kinh ngạc trước sự nhỏ bé của mình so với sức mạnh của trái đất. Một cơn chấn động đáng sợ từ lõi hành tinh, lan truyền qua lớp vỏ, làm rung chuyển mọi thứ từ rừng rậm đến đồng bằng, từ núi cao đến thung lũng sâu. Những rung động này không chỉ là tiếng ồn ào, chúng là lời nhắc nhở về sức mạnh tiềm ẩn bên dưới chân chúng ta. Đây chính là sức mạnh nguyên sơ của một trận động đất, một hiện tượng có thể thay đổi dòng sông, phá hủy thành phố và tạo ra những vết nứt sâu trong lòng đất. Đối với nhiều loài sinh vật, đây là khoảnh khắc sinh tử. Trong khi con người dựa vào công nghệ để cảnh báo điều gì sẽ xảy ra nếu thiên nhiên có hệ thống riêng của nó, liệu có những sinh vật nào có thể cảm nhận được những thay đổi này trước cả khi máy móc phát hiện ra? Với một trong những loài động vật trên cạn lớn nhất và thông minh nhất, có thể cảm nhận được những tiếng thì thầm của trái đất này rất lâu trước khi máy móc của chúng ta làm được. Với đôi tai lớn và bàn chân nhạy cảm, chúng có khả năng phát hiện những rung động nhỏ nhặt truyền qua mặt đất. Những câu chuyện cổ xưa kể về các loài động vật hành xử kỳ lạ trước thảm họa, nhưng với nổi bật hơn cả, chúng thường trở nên bồn chồn, tụ tập lại hoặc di chuyển theo những hướng bất thường khi cảm nhận được nguy hiểm đang đến gần. Chúng di chuyển đến vùng đất cao hơn hàng giờ trước khi xảy ra động đất, như thể được dẫn dắt bởi một bản năng bí ẩn mà con người chưa thể giải thích hoàn toàn. Những hành động này đã được ghi nhận qua nhiều thế hệ, khiến các nhà khoa học không khỏi tò mò. Chúng đang phản ứng với những tín hiệu tinh tế, hay chúng sở hữu một giác quan thứ sáu thực sự? Có phải vôi có thể cảm nhận được sóng địa chấn hoặc những thay đổi nhỏ trong môi trường mà con người không thể nhận ra? Khoa học hiện đại đang khám phá bí ẩn này. Các nhà nghiên cứu đã dành hàng năm trời để quan sát, ghi chép và phân tích hành vi của vôi, hy vọng tìm ra mối liên hệ giữa động đất và phản ứng của chúng. Đối với vôi, mặt đất là một phương tiện giao tiếp, một nguồn thông tin, không chỉ là thứ để đi lại. Chúng truyền và nhận tín hiệu qua những rung động, sử dụng mặt đất như một mạng lưới liên lạc vô hình. Mặt đất đang nói chuyện và dường như với đang lắng nghe. Có lẽ nếu chúng ta hiểu được ngôn ngữ này, chúng ta cũng có thể học cách lắng nghe trái đất như vôi đã làm từ hàng ngàn năm nay. Mặc dù chúng ta đang sống trong thời đại công nghệ tiên tiến, với những thiết bị hiện đại có thể kết nối chúng ta với mọi nơi trên thế giới chỉ trong tích tắc, con người lại bất ngờ bị ngắt kết nối với những tín hiệu tinh tế của trái đất. Chúng ta bận rộn với nhịp sống đô thị, cuốn vào công việc, mạng xã hội và những thiết bị điện tử, đến mức không còn chú ý đến những thay đổi nhỏ nhất trong môi trường xung quanh mình. Các giác quan của chúng ta vốn được tiến hóa để nhận biết những âm thanh và hình ảnh ở tầm trung, phù hợp với cuộc sống hàng ngày, nhưng lại không đủ nhạy để cảm nhận những rung động tần số thấp, những tín hiệu mơ hồ báo hiệu một trận động đất sắp xảy ra. Trong khi đó, nhiều loài động vật lại có khả năng cảm nhận những thay đổi này từ rất sớm. Cuộc sống hiện đại đã vô tình tạo ra một lớp cách ly giữa chúng ta và thiên nhiên, giày dép dày cọp, những chiếc xe hơi kín mít và tiếng ồn không ngớt của thành phố, khiến chúng ta không còn cảm nhận được những tín hiệu tự nhiên từ mặt đất. Chúng ta di chuyển trên những con đường bê tông, sống trong những tòa nhà cao tầng và hiếm khi tiếp xúc trực tiếp với đất mẹ. Động đất thường bắt đầu bằng những sóng P yếu ớt, di chuyển rất nhanh nhưng lại quá nhẹ để con người có thể cảm nhận. Những rung động này chỉ như một lời thì thầm của trái đất và hầu hết chúng ta đều bỏ lỡ. Chỉ đến khi những sóng S mạnh mẽ và phá hoại xuất hiện, gây ra rừng lạc dữ dội, chúng ta mới nhận ra hiểm họa đang đến gần. Lúc đó, mọi phản ứng đều đã muộn màng. Ngưỡng cảm giác của con người quá cao so với những tín hiệu tinh vi của tự nhiên, vì vậy chúng ta phải dựa vào các thiết bị máy móc như máy địa chấn để lắng nghe thay cho mình. Những chiếc máy này có thể phát hiện những rung động nhỏ nhất mà chúng ta không thể cảm nhận. Các hệ thống cảnh báo sớm này có thể cung cấp cho chúng ta vài giây quý giá để chuẩn bị, nhưng đồng thời cũng nhấn mạnh sự thật rằng chúng ta ngày càng xa rời khả năng tự nhiên của mình và phụ thuộc hoàn toàn vào công nghệ để sinh tồn. Cuối cùng, khi mặt đất bắt đầu rung chuyển, chúng ta thường là những người biết sau cùng, bị bất ngờ, bối rối và chỉ có thể phản ứng khi mọi thứ đã quá muộn. Đó là cái giá của sự hiện đại. Chúng ta đánh mất sự kết nối sâu sắc với hành tinh mà mình đang sống. Khả năng cảm nhận địa chấn của vôi không chỉ là một đặc điểm sinh học đơn thuần, mà còn là một minh chứng cho sự tiến hóa kỳ diệu của loài động vật này. Cấu tạo cơ thể của vôi đã phát triển để thích nghi hoàn hảo với môi trường sống rộng lớn, nơi mà việc phát hiện các rung động nhỏ nhất có thể quyết định sự sống còn.
Bàn chân của chúng chứa các đẻm mổ dày đặc, hoạt động như những bộ cảm biến tự nhiên cực kỳ nhạy bén. Khi mặt đất rung chuyển, các rung động tần số thấp sẽ truyền qua lớp đệm này, đi lên chân và được hệ thần kinh của vồi tiếp nhận, giúp chúng nhận biết những thay đổi nhỏ nhất trong môi trường xung quanh. Không chỉ dừng lại ở bàn chân, vồi còn thường xuyên đặt vòi xuống đất. Vòi của chúng chứa hàng ngàn đầu dây thần kinh siêu nhạy, cho phép vồi phát hiện những chấn động yếu ớt nhất, giống như việc lắng nghe bằng một chiếc ống nghe khổng lồ. Nhờ đó, chúng có thể cảm nhận được những tín hiệu mà hầu hết các loài động vật khác đều bỏ lỡ. Khả năng sử dụng hạ âm của vồi là một trong những bí ẩn thú vị nhất của tự nhiên. Chúng có thể giao tiếp với nhau bằng những âm thanh tần số thấp, truyền đi qua mặt đất và không khí, vượt qua khoảng cách hàng chục km. Điều này giúp cả đàn với duy trì liên lạc, cảnh báo nhau về nguy hiểm hoặc tìm kiếm nguồn nước trong những vùng đất rộng lớn. Đôi tai lớn của vồi không chỉ giúp chúng làm mát cơ thể, mà còn là công cụ thu nhận âm thanh tuyệt vời. Được thiết kế đặc biệt để tiếp nhận các tần số thấp, tai vối có thể thu nhận cả tín hiệu truyền qua không khí lan truyền qua mặt đất, giúp chúng có cái nhìn toàn diện về thế giới xung quanh. Sóng P của một trận động đất vốn dĩ chuyển rất nhanh qua lòng đất, lại nằm trong phạm vi cảm nhận của vồi. Điều này cho phép chúng phát hiện các trận động đất từ rất xa, thậm chí trước cả khi con người cảm nhận được. Với liên tục đối thoại rung động với trái đất, giải mã những tiếng thì thầm của thiên nhiên như những cảnh báo rõ ràng, chúng có thể cảm nhận được sự thay đổi nhỏ nhất trong lòng đất, từ đó đưa ra quyết định di chuyển hoặc cảnh báo cho cả đàn. Trong khi con người có thể dễ dàng bỏ lỡ các dấu hiệu tinh vi này, với lại nhận thấy chúng như những tín hiệu khẩn cấp, thúc đẩy cả đàn di chuyển đến nơi an toàn hơn. Chính nhờ khả năng cảm nhận địa chấn đặc biệt này, vôi đã tồn tại và phát triển qua hàng triệu năm tiến hóa, trở thành một trong những loài động vật nhạy bén nhất với những biến động của trái đất. Một số bằng chứng mạnh mẽ nhất đến từ các sự kiện có thật. Trong trận sóng thần Ấn Độ Dương năm 2004, với ở Sri Lanka và Thái Lan đã được nhìn thấy chạy lên vùng đất cao hơn hàng giờ trước khi thảm họa xảy ra. Tại công viên quốc gia Yala, vối đã phá chuồng và dẫn du khách đến nơi an toàn, thoát khỏi những con sóng. Những người quản lý đã bối rối trước sự hoảng loạn của chúng cho đến khi sóng thần ập đến. Những câu chuyện tương tự xuất hiện từ Thái Lan, nơi với từ chối tuân lệnh và nhất quyết di chuyển vào sâu trong đất liền. Những câu chuyện nhất quán này cho thấy vối đã cảm nhận được sóng P của trận động đất rất lâu trước khi con người làm được. Mặc dù chỉ là giải thoại, nhưng mô hình này quá mạnh mẽ để bỏ qua. Bản năng chạy trốn của vồi đã cứu cả mạng sống của chúng và của những người ở gần đó. Khoa học ủng hộ ý tưởng rằng vối được điều chỉnh để nhận biết các tín hiệu địa chấn, với sử dụng hạ âm để giao tiếp, và những tiếng gọi này truyền qua cả không khí và mặt đất. Chúng phát hiện những rung động này thông qua bàn chân và vòi của mình, một kỹ năng cần thiết cho sự phối hợp nhóm. Sóng P của động đất tương tự như những rung động mà với sử dụng một cách tự nhiên. Các nghiên cứu cho thấy với phản ứng với các tín hiệu chỉ truyền qua mặt đất, xác nhận khả năng cảm nhận địa chấn của chúng. Bàn chân của chúng truyền rung động qua dẫn truyền xương, trong khi các đầu dây thần kinh gọi là tiểu thê Pacinian phát hiện sự thay đổi áp suất. Hệ thống kép này mang lại cho với khả năng nhận thức chi tiết về thế giới địa chấn. Sinh học của chúng biến chúng thành những máy dò động đất tự nhiên. Với không đơn độc trong việc cảm nhận thảm họa, nhiều loài động vật phản ứng với động đất sắp xảy ra. Chim bay đi, rắn rối hang và ếch bồ ảo trước khi có chấn động. Trong trận động đất Hải Thành năm 1975, hành vi của động vật đã giúp thúc đẩy một cuộc sơ tán toàn thành phố. Một số loài động vật có thể cảm nhận sự thay đổi từ trường hoặc hóa chất, nhưng khả năng phát hiện của với trực tiếp hơn, bắt nguồn từ rung động. Kích thước và sự chuyên biệt của chúng trong giao tiếp tần số thấp mang lại cho chúng một lợi thế độc đáo. Với phản ứng với chính trận động đất, chứ không chỉ là những tác động thủ cấp. Trong hệ thống cảnh báo sớm của tự nhiên, vối là những người chơi bờ gõ hàng đầu. Nghiên cứu khả năng của vội có thể cách mạng hóa công tác chuẩn bị ứng phó thảm họa. Bằng cách mô phỏng cấu trúc bàn chân của chúng ta có thể phát triển các cảm biến địa chấn siêu nhạy. Quan sát hành vi của vội có thể đóng vai trò như một hệ thống cảnh báo sống trong các khu vực mà con người và vối cùng tồn tại. Nghiên cứu này nhắc nhở chúng ta về sự khôn ngoan trong tự nhiên và giá trị của việc kết nối lại với trái đất. Bảo vệ vối có nghĩa là bảo tồn một nguồn kiến thức tự nhiên quan trọng. Bằng chứng cho thấy vối có thể cảm nhận động đất trước con người, sử dụng sinh học chứ không phải phép thuật. Bằng cách học hỏi từ những người khổng lồ hiền lành này,
chúng ta có thể cải thiện sự an toàn của chính mình và khám phá lại cách lắng nghe hành tinh.